Có những người nói rất hay, nhưng càng nói, người khác càng muốn tránh xa. Không phải vì họ xấu, mà vì trong giao tiếp họ vô tình phạm phải những sai lầm khiến người đối diện cảm thấy mệt. Giao tiếp không chỉ là nói cho hay, mà là để người khác muốn nghe, muốn ở gần mình hơn. Và muốn làm được điều đó, trước hết, ta phải biết tránh 10 sai lầm khiến lòng người khép lại. Sai lầm thứ nhất, nói quá nhiều về bản thân. Người xưa dạy, biết mà không khoe, đó mới là trí tuệ. Khi ta nói quá nhiều về mình, dù là để chia sẻ, vô tình lại khiến người nghe cảm thấy họ đang nghe giảng, chứ không được trò chuyện. Càng nói về mình, ta càng mất đi cơ hội hiểu người khác. Vì giao tiếp là đôi bên, không phải sân khấu độc thoại. Người thông minh biết dừng lại đúng lúc và hỏi ngược lại, còn bạn thì sao? Đó chính là khoảnh khắc khiến người khác thấy được tôn trọng. Sai lầm thứ hai, ngắt lời người khác. Ngắt lời là hành động nhỏ, nhưng phản ánh cái tôi lớn. Nó cho thấy ta không thật sự lắng nghe, mà chỉ chờ đến lượt mình nói. Khi người khác đang bộc lộ cảm xúc mà ta chen vào, ta không chỉ cắt ngang câu chuyện, mà còn cắt luôn cảm xúc của họ. Hãy nhớ, im lặng khi người khác đang nói chính là hình thức tôn trọng tinh tế nhất. Sai lầm thứ ba, áp đặt quan điểm. Nhiều người tưởng rằng nói thẳng là chân thật, nhưng thật ra, nói thẳng mà không hiểu lòng người chỉ là vô tâm. Khi ta cố gắng thuyết phục ai đó rằng mình đúng, ta khiến họ cảm thấy bị ép buộc, và thế là họ thu mình lại. Người có trí tuệ không cần thắng trong cuộc đối thoại, mà muốn thắng trong lòng người khác. Họ không nói để hơn, mà nói để hiểu. Sai lầm thứ tư, phán xét và dán nhãn người khác. Một lời phán xét có thể làm người khác tổn thương sâu hơn cả sự im lặng. Khi ta nói anh thế này, cô luôn như thế kia, là ta đang đóng khung họ trong một hình ảnh không lối thoát. Người từng bị phán xét sẽ không bao giờ muốn mở lòng lần nữa. Hãy nhớ, không ai thay đổi khi bị đánh giá. Họ chỉ thay đổi khi được thấu hiểu. Sai lầm thứ năm, không kiểm soát cảm xúc khi nói. Khi giận, lời nói trở thành mũi dao. Khi bình tĩnh, lời nói lại là cây cầu. Trong giao tiếp, cách nói quan trọng hơn nội dung. Một câu đúng, nhưng được nói bằng giọng gay gắt, vẫn khiến người khác tổn thương. Giữ bình tĩnh không phải là yếu đuối, mà là dấu hiệu của người làm chủ chính mình. Sai lầm thứ sáu, giả vờ lắng nghe. Có người gật đầu, nhưng tâm trí họ đã ở nơi khác. Có người nói tôi hiểu, nhưng thật ra chẳng hiểu gì cả. Người tinh tế cảm nhận được điều đó ngay. Không cần phải nói nhiều, chỉ cần ánh mắt, một câu hỏi nhỏ, để họ biết mình đang thật sự được lắng nghe. Sự hiện diện chân thành đôi khi giá trị hơn cả ngàn lời nói. Sai lầm thứ bảy, thích khoe và so sánh. Con tôi học trường này, chồng tôi làm chỗ kia, nhà tôi mua xe mới. Những câu nói tưởng vô hại, nhưng lại khiến người khác cảm thấy nhỏ bé hoặc bị cạnh tranh. Người có nội tâm vững vàng không cần khoe, vì giá trị thật không nằm ở những gì ta nói ra, mà ở cảm giác bình an mà người khác cảm nhận được khi ở cạnh ta. Sai lầm thứ 8, nói xấu sau lưng người khác. Một lần ta nói xấu, là một lần người nghe bớt tin ta. Bởi ai nói xấu người khác trước mặt ta, cũng có thể nói xấu ta trước mặt người khác. Người có đạo đức trong lời nói, dù không phải thánh nhân, vẫn khiến người khác muốn tin, muốn gần. Còn người hay gieo chuyện, dù vui đến đâu, cuối cùng cũng khiến người khác mệt mỏi. Sai lầm thứ 9, giả tạo trong lời nói. Không phải cứ nói lời hoa mỹ là giao tiếp tốt. Người từng trải cảm nhận được ngay khi ai đó không thật lòng. Một lời chào chân thành giá trị hơn cả trăm lời khen giả dối. Sự chân thật là loại ngôn ngữ ai cũng hiểu, và cũng là thứ khiến người khác nhớ về ta lâu nhất. Sai lầm thứ 10, không biết im lặng đúng lúc.
Người khôn ngoan biết khi nào nên nói và khi nào nên dừng. Vì im lặng không phải là yếu đuối, mà là đỉnh cao của giao tiếp trưởng thành. Đôi khi, một cái gật đầu, một nụ cười còn có sức mạnh hơn cả trăm lời lý lẽ. Im lặng cho ta thời gian để hiểu và cho người khác không gian để cảm. Giao tiếp không phải là nghệ thuật khiến người khác nghe mình, mà là nghệ thuật khiến họ muốn nghe tiếp. Khi ta biết nói vừa đủ, lắng nghe đủ sâu và hiểu rằng mỗi người là một thế giới riêng, ta sẽ thấy giao tiếp không còn là cuộc đấu lý, mà là hành trình kết nối giữa hai tâm hồn. Người được yêu quý nhất không phải người nói nhiều, mà là người khiến người khác cảm thấy bình yên khi ở gần. Nếu bạn tin rằng giao tiếp là chiếc cầu dẫn đến hạnh phúc và thành công, hãy đăng ký kênh và chia sẻ video này để cùng nhau học cách nói và quan trọng hơn, học cách lắng nghe.